Xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình thời sự trưa nay của Đài Phát thanh Truyền hình An Giang, thứ ba ngày 6 tháng 3 2018. Chương trình gồm có những tin chính sau đây. An Phú quyết tâm xây dựng nền hành chính dân chủ, minh bạch, trong sạch, đạt hiệu quả. Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh An Giang khai giảng khóa huấn luyện chiến sĩ nghiệp vụ năm 2018. Năm 2018, thành phố Long Xuyên phấn đấu vận động hiến máu tình nguyện đạt 2.600 đơn vị máu. Sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, muốn thực hiện cải cách hành chính tốt, trước hết là phải cải cách con người. An Phú sẽ sẵn sàng điều động thay thế cán bộ làm công tác một cửa không thân thiện với dân. Đó là phát biểu của ông Mai Minh Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện An Phú trong hội nghị triển khai các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác quản trị và hành chính công, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh vừa diễn ra hôm qua 5 tháng 3. Theo đó, An Phú sẽ cải thiện môi trường, thực hiện các thủ tục hành chính và công khai minh bạch hoạt động của cơ quan đơn vị trên địa bàn huyện, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính, trọng tâm là thực hiện tốt cơ chế một cửa liên thông, tạo mọi thuận lợi và giảm thời gian giải quyết thủ tục hành chính, chi phí cho doanh nghiệp và người dân, thực hiện nguyên tắc thời gian trả kết quả từng loại thủ tục hành chính trên tất cả các lĩnh vực, phải giảm ít nhất 20% so với thời gian quy định của tỉnh. Bên cạnh đó, huyện sẽ tăng cường kiểm tra, đánh giá chất lượng hoạt động của bộ phận tiếp nhận và trả kết quả, nhất là trách nhiệm của công chức tiếp nhận, giải quyết và trả kết quả thủ tục hành chính cho người dân, kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm những dấu hiệu tiêu cực phát sinh trong quá trình thực hiện. Nhằm chủ động ứng phó, giảm ảnh hưởng tiêu cực của biến đổi khí hậu, thời gian qua, ngành nông nghiệp tỉnh An Giang đã đẩy mạnh thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi theo hướng nâng cao chất lượng sản phẩm, chú trọng sản xuất những sản phẩm có giá trị kinh tế cao và bước đầu cho hiệu quả rõ rệt. Hiện An Giang đang chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi theo hướng giảm diện tích trồng lúa, tăng diện tích màu, cây ăn trái nhằm nâng cao thu nhập trên đơn vị diện tích, đồng thời tăng vụ đối với một số loại cây màu đang có thị trường và giá trị gia tăng. Bên cạnh đó, tỉnh tổ chức lại sản xuất theo chuỗi liên kết, vận động các hộ nuôi cá thể thành lập hợp tác xã hoặc chi hội thực hiện hợp đồng liên kết tiêu thụ với doanh nghiệp, ổn định đầu ra nguyên liệu sản xuất theo kế hoạch xuất khẩu của doanh nghiệp. Đối với các hộ nuôi cá thể quy mô nhỏ không đủ điều kiện nuôi cá tra xuất khẩu, khuyến khích chuyển sang sản xuất ương giống, tham gia các chi hội ương giống của Hiệp hội Nghề nuôi và chế biến thủy sản, từ đó sẽ gắn sản xuất và tiêu thụ theo đề án liên kết sản xuất. Thời gian tới, tỉnh cũng sẽ rà soát lại những vùng trũng về năng suất lúa để có giải pháp tác động nhằm nâng cao lên bằng mức năng suất bình quân. Đẩy mạnh áp dụng đồng bộ các mô hình giải pháp tổng hợp trong sản xuất lúa, phát triển chăn nuôi theo quy mô trang trại, ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp, phát triển sản xuất theo hướng nông nghiệp hữu cơ, chú trọng tạo ra các giống cây trồng vật nuôi là thế mạnh của địa phương. Đồng thời hợp tác với các tỉnh, thành phố trong cả nước đưa sản phẩm nông nghiệp xanh, sạch mà An Giang có thế mạnh sản xuất để tiếp cận thị trường, quảng bá hình ảnh, xây dựng thương hiệu kết hợp phát triển du lịch. Tỉnh đặt mục tiêu sẽ là trung tâm nông nghiệp của đồng bằng sông Cửu Long, giá trị sản xuất nông nghiệp bình quân đạt 192 triệu đồng một hectare vào năm 2020. Ngày 5 tháng 3, tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh An Giang đã diễn ra lễ khai giảng khóa huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ năm 2018. Đại tá Lâm Minh Hồng, Phó Giám đốc Công an tỉnh chủ trì buổi lễ. Tại buổi lễ, Công an tỉnh đã phong hàm binh nhì cho 110 đồng chí tham gia đợt huấn luyện lần này. Trong thời gian 120 ngày, các chiến sĩ sẽ được trang bị những kiến thức cần thiết về chính trị, pháp luật, quân sự, võ thuật và nghiệp vụ chuyên môn, đồng thời rèn luyện cho các chiến sĩ có ý thức chấp hành nội quy kỷ luật, điều lệnh nội vụ, vận dụng tốt các kỹ năng quân sự, võ thuật, đảm bảo sức khỏe tốt để hoàn thành yêu cầu nhiệm vụ được giao. Đại tá Lâm Minh Hồng, Phó Giám đốc Công an tỉnh, đề nghị các chiến sĩ phải nghiêm chỉnh chấp hành các quy định về học tập rèn luyện, phải nêu cao tinh thần tự giác, trung thực, tham gia đầy đủ các chuyên đề để đảm bảo thời gian huấn luyện, phấn đấu kết thúc khóa huấn luyện, 100% chiến sĩ đạt yêu cầu. Ngày 5 tháng 3, Ban Chỉ huy Quân sự huyện Chợ Mới tổ chức khai giảng lớp huấn luyện chiến sĩ dân quân mới kết nạp năm 2018. Có 164 chiến sĩ dân quân mới kết nạp thuộc địa bàn 18 xã thị trấn tham gia huấn luyện được chia làm 2 đợt. Đợt 1 từ ngày 5 đến ngày 26 tháng 3, đợt 2 từ ngày 26 tháng 3 đến ngày 13 tháng 4 2018. Trong thời gian huấn luyện, các chiến sĩ mới sẽ được trang bị những kiến thức cơ bản về quân sự, chính trị, các động tác thực hành, sử dụng các loại vũ khí, trang bị, các kỹ thuật, chiến thuật, xây dựng bản lĩnh chính trị, rèn luyện tác phong, kỷ luật, đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc và thực hiện nhiệm vụ công tác quốc phòng, quân sự tại địa phương trong tình hình mới. Phát biểu tại buổi khai giảng, Trung tá Đoàn Minh Tâm, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy Quân sự huyện
quán triệt chỉ lệnh công tác huấn luyện chiến sĩ mới và các kế hoạch nội dung chương trình huấn luyện và chỉ tiêu phấn đấu. Đồng thời giao nhiệm vụ cho đơn vị huấn luyện động viên các chiến sĩ mới cố gắng khắc phục khó khăn, nêu cao tinh thần đoàn kết, quyết tâm phấn đấu 100% quân số đạt yêu cầu kế hoạch huấn luyện đề ra. Chiều ngày 5 tháng 3, Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên tổ chức hội nghị sơ kết công tác hiến máu nhân đạo năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018. Trong năm 2017, Ban vận động hiến máu tình nguyện thành phố đã treo 42 băng rôn tuyên truyền về ý nghĩa của việc hiến máu cứu người và phối hợp với 13 phường xã tổ chức trên 50 cuộc tuyên truyền với hơn 1.000 lượt người dân tham dự. Kết quả trong năm, thành phố đã vận động được 2.999 đơn vị máu, đạt 125% chỉ tiêu trên giao. Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận đề ra các giải pháp tổ chức vận động và thực hiện đạt chỉ tiêu hiến máu tình nguyện năm 2018 là 2.600 đơn vị máu. Dự kiến vào ngày 7 tháng 4 năm 2018 tại phường Mỹ Long, Ban vận động hiến máu tình nguyện thành phố sẽ tổ chức ngày hội Xuân Hồng năm 2018 với sự tham gia của gần 900 người và dự kiến sẽ tiếp nhận 500 đơn vị máu. Kết luận hội nghị, ông Nguyễn Phú, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên, trưởng ban vận động hiến máu tình nguyện thành phố, đề nghị các phường xã rà soát và củng cố lại thành viên ban vận động và xây dựng kế hoạch vận động hiến máu tình nguyện năm 2018. Hội Chữ thập đỏ thành phố tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố phân công nhiệm vụ cụ thể từng thành viên và phụ trách địa bàn, tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền về mục đích ý nghĩa của việc hiến máu tình nguyện đến nhân dân trên địa bàn thành phố. Thưa quý vị và các bạn, nhằm tạo môi trường để cho học sinh có cơ hội tiếp xúc gần gũi và kích thích niềm say mê nhạc cụ dân tộc Khmer, mới đây trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở Tri Tôn đã tổ chức chuyến học tập ngoại khóa rất bổ ích và lý thú tại chùa Sa Lôn, xã Lương Phi, huyện Tri Tôn. Tại đây, các em học sinh được nghe Hòa thượng Chao Sơn Hy trụ trì chùa Sa Lôn giới thiệu sơ lược về dàn nhạc ngũ âm, tiếng Khmer gọi là Plen Pimpiat, là dàn nhạc truyền thống tiêu biểu của người Khmer Nam Bộ. Nó có âm lượng lớn và thường được dùng trong các nghi lễ quan trọng tại các chùa Khmer và trong các ngày lễ hội. Hiện nay, do nhu cầu của cuộc sống, nhạc ngũ âm đã mở rộng phạm vi hoạt động, xuất hiện biểu diễn trong các cuộc liên quan mừng công và trình diễn trong ngày hội văn hóa, thể thao và du lịch đồng bào Khmer. Nên ngoài việc phục vụ cho chùa và bà con trong phun sóc, các đội nhạc ngũ âm còn tổ chức giao lưu biểu diễn nhiều nơi. Đây là cách để các dàn nhạc ngũ âm được giao lưu học hỏi với nhau và giới thiệu cho mọi người biết nhiều hơn về nhạc ngũ âm, dàn nhạc truyền thống độc đáo của đồng bào Khmer. Dịp này, các em còn được tham quan bảo tàng nông cụ của chùa, nơi lưu giữ các di sản văn hóa dân tộc Khmer có tuổi đời cả trăm năm được Hòa thượng Chao Sơn Hy sưu tầm từ nhiều năm nay. Phần lớn là những đồ vật phục vụ sản xuất, đánh bắt cá hay những khung dệt truyền thống của người Khmer thời xưa. Được Hòa thượng thu gom về chùa, lập nên bảo tàng nông cụ thu nhỏ nhằm góp phần giáo dục thế hệ trẻ biết được đời sống, hoạt động sản xuất của ông cha ngày xưa. Mỗi hàng năm thì trường của chúng tôi thì đều có những cái chương trình ngoại khóa. Đó là chúng tôi vừa thực hiện theo cái thông tư 01 của Bộ Giáo dục Đào tạo về quy chế tổ chức và hoạt động trường tộc nội trú. Các em học sinh dân tộc nội trú phải có được những kỹ năng đó, kỹ năng về rèn những kỹ năng là nhất là giao tiếp hay đi ngoại khóa để cho các em biết những di sản văn hóa của dân tộc ở tại địa phương mình. Trước mắt địa phương mình, nếu có điều kiện kinh phí chúng ta sẽ đi xa hơn ngoài huyện, ngoài tỉnh để cho các em biết nhiều hơn. Có thể nói hoạt động ngoại khóa tạo một sân chơi lành mạnh, góp phần phát triển và hoàn thiện nhân cách, bồi dưỡng năng khiếu và tài năng sáng tạo cho các em học sinh, và thông qua những hoạt động này sẽ tạo hưng phấn cho các em trong giờ chính khóa. Đây cũng là một liệu pháp tinh thần giúp giảm bớt căng thẳng và tái tạo niềm vui khi đến trường. Thông qua chương trình ngoại khóa này em thấy thứ nhất là mình có thể hiểu biết về kiến trúc của chùa Khmer mình. Thứ hai là được tìm hiểu về bảo tàng nông cụ hồi xưa. Thứ ba là được âm sư giới thiệu về nhạc dàn ngũ âm. Sau chương trình ngoại khóa này làm cho em thấy rất là thoải mái và em hứa sẽ cố gắng học tập thật tốt. Thông qua cái chương trình này thì em biết được nhiều hơn về kiến trúc của chùa, giống như là biết thêm về những bảo tàng với những kiến trúc đặc sắc
Thông qua chương trình này em cảm thấy rất là vui và rất là phấn khởi. Chuyến đi học tập ngoại khóa kết thúc với rất nhiều cung bậc cảm xúc ở cả thầy và trò. Đó là niềm vui, sự háo hức, là tinh thần đoàn kết của tập thể. Chuyến đi này đã giúp cho các em học sinh có thêm những trải nghiệm thực tế để trưởng thành hơn cả về nhận thức và tình cảm, thêm yêu thầy cô, bạn bè, yêu quê hương đất nước mình. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày đầu năm mới Mậu Tuất 2018, chúng tôi có dịp đến thăm cựu danh thủ bóng đá An Giang Nguyễn Châu Hồng và được nghe ông kể những câu chuyện về cuộc đời quần đùi áo số của mình, cũng như là bày tỏ những trăn trở về bóng đá tỉnh nhà. Châu Hồng đam mê bóng đá từ khi mới là một cậu bé, và sau đó tài năng của ông được phát hiện tại giải bóng đá Mừng Xuân Thắng Lợi năm 1977. Khi đó chàng cầu thủ mới 17 tuổi Nguyễn Châu Hồng đã làm nức lòng hàng ngàn khán giả trên sân vận động An Giang. Đội huyện Phú Châu, quê hương ông, đã xuất sắc giành ngôi vô địch giải đấu và ông được gọi tập trung đội tuyển An Giang tập luyện thi đấu giải khu vực và sau đó là giải A1 toàn quốc đầu tiên vào năm 1980. Chỉ cao có 1m6 nhưng Nguyễn Châu Hồng cực kỳ nhanh nhẹn, kỹ thuật cá nhân điêu luyện. Tên tuổi của ông lừng lẫy khắp cả nước với nhiều biệt danh như nhạc trưởng tài ba, chú Lùng, vân vân. Đỉnh cao trong sự nghiệp cầu thủ của ông chính là việc được gọi vào đội tuyển Việt Nam tham dự SEA Games lần thứ 16 tại Philippines năm 1991 khi đã 31 tuổi. Thời gian làm vận động viên đó thì kỷ niệm đáng nhớ trong cái đội tuyển quốc gia đó thì những năm mà mình khoảng 24-25 còn trẻ thì được tên trong đội tuyển nhưng mà không có đi dự. Rồi sau này tuổi cũng như là lớn tuổi rồi, mình vui là lúc đó là 31 tuổi rồi mà còn được gọi đội tuyển quốc gia để đi thi đấu giải SEA Games 16 năm 91 tại Philippines. Cái đó là mình rất là vinh dự. Thời gian đó đi đá chung thì nổi bật đó là Riêng Tấn, Nguyễn Mạnh Cường, Đinh Thái Nam, những anh em mà cầu thủ ngoài Bắc đó là nổi tiếng đó là có Quảng Trọng Hùng, Lê Khắc Chính, Đoàn Ngọc Tuấn, thủ môn là Xuân Lý. SEA Games năm 1991 là bệ phóng cho sự nghiệp của rất nhiều cầu thủ Việt Nam như Nguyễn Văn Dũng, Hà Dương Ngầu Nại, Lưu Đình Tuấn, Chu Văn Mùi. Riêng Nguyễn Châu Hồng quyết định từ giã sự nghiệp cầu thủ, dừng lại sân chơi cho các cầu thủ trẻ. Giã từ nghiệp quần đùi áo số, năm 1992, ông xin làm nhân viên công ty Thắng Lợi trực thuộc Ban Tài chính tỉnh ủy An Giang. Tuy nhiên, nỗi nhớ sân cỏ vẫn theo đuổi ông. Năm 2000, nhận lời mời của Sở Thể dục Thể thao tỉnh An Giang, Nguyễn Châu Hồng quyết định trở lại với bóng đá trên cương vị là huấn luyện viên trưởng đội tuyển An Giang. Thời điểm đó, đội bóng đá An Giang thi đấu giải hạng nhì và gặp nhiều khó khăn. Sự trở lại của ông rất kịp lúc, bởi với danh tiếng kinh nghiệm của mình cùng với sự quan tâm của lãnh đạo, sự đoàn kết quyết tâm của toàn thể ban huấn luyện và các cầu thủ, đội tuyển An Giang đã xuất sắc trở lại hạng nhất chỉ một năm sau đó. Sự nghiệp huấn luyện của Châu Hồng trải qua nhiều thăng trầm trên cương vị huấn luyện viên trưởng hay trợ lý huấn luyện viên. Đội An Giang có lúc lên đến đỉnh cao là thăng hạng chuyên nghiệp V-League 2014. Hiện nay, Nguyễn Châu Hồng là huấn luyện viên đội U19 của Trung tâm bóng đá An Giang. Bản tính rất hiền, nhưng trên sân tập, ông luôn nghiêm khắc tỉ mỉ sửa từng lỗi nhỏ cho các học trò, nhiệt tình truyền lại kinh nghiệm mà ông có được trong quãng đời cầu thủ dọc ngang từ Nam chí Bắc. Là huấn luyện viên đội U19 thì cũng như mấy anh em kia, các huấn luyện viên của các tiếng đó, thì mong muốn là cố gắng mình đem hết sức mình huấn luyện mấy em là đem cái kinh nghiệm thi đấu ra để dạy cho mấy em cố gắng để khi mà được cái giải gì đó thì đội U19 An Giang sẽ thành công. Là cái đó đều là mừng của mình. Mùa xuân là mùa của ước mơ và hy vọng. Trong năm mới, cựu danh thủ bóng đá An Giang Nguyễn Châu Hồng mong rằng cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn và hy vọng bóng đá An Giang sẽ trở lại đỉnh cao trong tương lai không xa.